Các bạn đang xem trên đây tôi, đó là đèn xi nhan tay xe của dòng xe Mitsubishi Chito, đèn xi nhan tay xe được chúng tôi nhập khẩu trực tiếp từ Thái Lan về và phân phối tại thị trường Việt Nam với giá thành là cực kỳ cạnh tranh. Đây đèn xi nhan tay xe thì trong quá trình mà các bạn lưu thông trên đường nó đâm va gãy vỡ, nó hỏng hóc khi đèn xi nhan tay xe này, thì các bạn có buộc phải thay thế phụ tùng dòng xe Mitsubishi. Thì các bạn có nhu cầu thay thế phụ tùng dòng xe Mitsubishi thì vui lòng liên hệ với phụ tùng bán Việt, thì chúng tôi chuyên cung cấp phụ tùng dòng xe Mitsubishi Newton xi nhan tại thị trường Việt Nam với giá thành để phục vụ anh trai. Newton Bio Sport đây là xi nhan tay xe thì